tiếng Việt. Tiếng mẹ gọi trong hoàng hôn khói sẫm, cánh đồng xa cò trắng rủ nhau về. Có con nghé trên lưng bùn ướt đẫm, nghe sạc xào gió thổi giữa câu tre. Tiếng kéo gỗ nhọc nhằn trên bãi nắng, tiếng gọi đò sóng vắng bến lâu khuya. Tiếng lụa xé đau lòng thoi sợi trắng, tiếng dập dồn nước lũ xoáy chân đê. Tiếng cha dặn khi vung cành nhóm lửa, khi hung thuyền gieo mạ lúc đưa nôi. Tiếng mưa dội ào ào trên mái cọ, nón ai xa thăm thẳm ở bên trời. Đá treo leo, trâu trèo, trâu trượt, đi mòn đàn, dứt cỏ đợi người thương. Đây, muối mặn gần cây, lòng khé xót, ta như chim, trong tiếng Việt như rừng. Chưa chữ viết đã vẹn tròn tiếng nói, vầng trăng cao, đêm cá lặng sao mờ. Ôi tiếng Việt như bùn và như lụa, ống tre ngà và mềm mại như tơ. Tiếng tha thiết nói thường nghe như hát, kể mọi điều bằng ríu rít âm thanh. Như gió nước không thể nào nắm bắt, dấu huyền trầm, dấu ngã trên ven. Dấu hỏi dựng suốt ngàn đời lửa cháy, một tiếng vườn rợp bóng lá cành vương. Nghe mắt liệm ở đầu môi tiếng suối, tiếng heo may gợi nhớ những con đường. Một đảo nhỏ ngoài khơi nhiều kẻ nhận, vẫn tiếng làng tiếng nước của riêng ta. Tiếng chẳng mất khi loa thành đã mất, nàng Mỹ Châu quỳ xuống lạy cha già. Tiếng thao thức lòng trai ôm ngọc sáng, dưới cát vùi sóng dập chẳng hề nguôi. Tiếng tuổi cực kẻ ăn cầu ngủ quán, thành Nguyễn Du vằn vặt nỗi thương đời. Trái đất rộng giàu sang bao thứ tiếng, cao quý thâm trầm rực rỡ vui tươi. Tiếng Việt rung rinh nhịp đập trái tim người, như tiếng sáo như dây đàn máu nhỏ. Buồm lọng sóng xô mai về trút nhớ, phá củi lòng vời vợi cánh chim bay. Tiếng nghẹn ngào như đời mẹ đắng cay, tiếng trong trẻo như hồn dân tộc Việt. Mỗi sớm dậy nghe bốn bề thân thiết, người qua đường chung tiếng Việt cùng tôi. Như vị muối chung lòng biển mặn, như dòng sông thương mến chảy muôn đời. Ai thổ trước nói những lời thứ nhất, còn thô sơ như mảnh đá thay rìu. Điều anh nói hôm nay chiều sẽ tắt, ai người sau nói tiếp những lời yêu. Ai phiêu bạt nơi chân trời góc biển, có gọi thầm tiếng Việt mỗi đêm khuya. Ai ở phía bên kia cầm súng khác, cùng tôi trong tiếng Việt quay về. Ôi tiếng Việt suốt đời tôi mắc nợ, quên nỗi mình, quên áo mặc, cơm ăn. Trời xanh quá, môi tôi hồi hộp quá. Tiếng Việt ơi, tiếng Việt ân tình.